Trình Cao Tiết. Su đang bơi trong tiết nè. Hai con chim cánh cụt nè. Hai con chim cánh cụt. Hai con chim cánh cụt. Trời ơi, cái xe nó như cái núi rồi, không có thấy. Hình thiên thần. Đó, điệp cái gì khủng bố Iraq. khủng bố IS gì nè. Hai đứa nó leo vô rồi. Bị lún trong Trang bị lún trong tiết rồi kìa. Mình đang ở biển nè. Biển tiết. Đào cái đằng sau đít xe ra trước đi. Đào đằng sau xe ra mới lấy cái đồ xúc tuyết ở trong đó được. Nó nhẹ quá, nó không bị lún. Dục ở đây à? Chứ giờ sao dục ra chính giữa cho nó hốt. Giờ không biết bắt đầu từ đâu nữa mới ghê. I can do. Không biết bắt đầu từ chỗ nào. No, don't do it. Don't do it. Oh my gosh. Làm từ đâu Giờ chỉ có ấy cái trên đầu xe xuống thôi à, còn dưới đấy thôi chứ giờ đâu ấy đâu. My socks. Camouflage. I'm stuck. Oh my gosh. Su mà xúc nổi cái đó chết liền á. Mẹ xúc còn không nổi nữa. Hớt trên mặt thôi được rồi, vậy là được rồi. Chứ con làm không nổi rồi đó, vậy thôi. Chút thì được. Đập vô. Đập xuống đất nè. Nó ra, đập ngược lại nó ra.